Thế thì để biết được cái bo này nó đã chạy được hay chưa thì có hai cách để các bạn thử. Hai cách để các bạn thử nhá. Cách thứ nhất là các bạn có thể lấy một cái bóng đèn, 3 cái bóng đèn. Chúng ta sẽ kẹp vào 3 chân UV cam, nhưng mà chúng ta thử bóng đèn ấy thì nó chỉ sáng lên rồi nó đảo pha rồi chỉ vài lần thôi xong là nó ngắt, bởi vì nó không có khởi động cơ chạy, cho nên là nó sẽ mạch công suất nó sẽ ngắt. Nhưng mà các bạn muốn thử xem nó chạy được không thì mình sẽ có hai cách là thử bằng bóng đèn và hai là thử bằng block. Thì mình sẽ thử bóng đèn trước cho các bạn xem cái hiệu quả của nó, xem nó có làm việc được hay không. Mình không cần chỉnh gì, mình chỉ cần chuyển cái jumper sang vị trí số 2 thôi mà không cần chỉnh gì trên này các bạn nhé. Tí nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn, nếu cần thiết các bạn có thể chỉnh, nhưng mình sẽ hướng dẫn các bạn là không cần chỉnh, nó vẫn sẽ chạy được bình thường. Rồi đây, mình có 3 cái bóng đèn. Cái chỗ quay nó hơi chật nên các bạn thông cảm một tí. Đây, mình sẽ kẹp 3 cái bóng đèn vào đây. Mình thay thế cho cái lốc máy. Rồi, ok. Và bây giờ mình sẽ tiến hành cấp điện vào cho nó. Đây, mình sẽ để cái đồng hồ dòng ở đây. Hơi vướng nhỉ? Đây, chúng ta nhìn cho nó rõ một tí nhá. Rồi, mình sẽ bắt đầu cấp điện. Đấy, để thử xem nó có hoạt động được không thì các bạn cấp điện vào như vậy là các bạn sẽ thấy là nó chạy được luôn, không cần chỉnh gì. Các bạn để ý 3 bóng đèn nhá, cái bóng đèn này bắt đầu sáng này. Đấy, các bạn nhìn bóng đèn này, đó nó chỉ chớp nháy nháy thôi. Lại đổi pha này, hai bóng này sáng này, xong lại đổi pha, hai bóng ngoài sáng này, các bạn để ý này. Đấy. Khi mà nó không có block thì nó sẽ đổ pha liên tục như vậy để khởi động lốc máy. Như vậy là gì? Khi các bạn thấy bóng đèn nó sáng được lên này là nó đã điều khiển cho máy đen chạy rồi đấy. Bạn thấy chưa? Còn nếu các bạn không cài sang vị trí jumper số 2 thì nó sẽ không bao giờ hoạt động các bạn nhé. Rồi, ok, sau đây mình sẽ rút điện ra và mình thử cho các bạn xem ở vị trí số, nếu mình để nguyên ở vị trí số 1 thì nó sẽ không làm việc. Bởi vì cái bo này nó sẽ bắt đầu hoạt động từ trên 50Hz, mà chúng ta để vị trí số 1 như nhà sản xuất ban đầu ấy thì cái xung phát ra cao nhất là 50, cho nên nó sẽ không bao giờ chạy được. Còn chưa kể là nó thấp hơn. Rồi, mình sẽ cài vào vị trí số 1 giả cho ban đầu. Mình lại cắm điện vào này. Thì các bạn xem là khi mà cái bo phát xung nó ở vị trí đèn bắt đầu sáng này, các bạn thấy là mình cài ở vị trí số 1 thì cái đèn ở trên cái bo 55 này nó nháy nháy chứ nó không có sáng cố định, nó chớp nháy. Và cái bóng đèn đây các bạn thấy là gì? Nó sẽ không sáng đúng không ạ? Tại vì tần số phát ra dây trắng này là gì? Nhỏ hơn 50Hz. 50Hz thì cái bo này nó sẽ không chạy nhá. Rồi. Sau đây mình lại cài giả về vị trí số 2 và chúng ta sẽ thử bằng lốc máy. Rồi, mình sẽ bỏ 3 bóng đèn đi và mình sẽ thử bằng lốc máy. Ở đây thì mình sẽ sử dụng cái block Hitachi. Đây, các bạn để ý đây là mình sẽ sử dụng cái block của Hitachi, là một cái block mà nó khá là kén bo. Thì mình sẽ thử cái block khó nhất đấy luôn. Đây. Xanh. Rồi. Ok. Mình lại cấp điện vào, mình sẽ lại cấp điện. Thì các bạn sẽ chú ý đồng hồ dòng. Đây, mình cắm điện vào nó sẽ để lốc máy chạy luôn. Rồi, các bạn thấy chưa? Nó đã khởi động lốc lên. Máy chạy rất là êm. Mà dòng thì rất là nhỏ. Các bạn thấy chưa? Dòng rất là nhỏ, tức là máy chạy ở tốc độ rất là thấp. Thế thì khi mà mua cái bo này về, các bạn nào muốn là nó gì? Cái mạch điện này điều khiển cái block nó chạy ở một cái tốc độ cao hơn một chút thì các bạn sẽ làm như sau này. Hiện tại thì cứ để nguyên như vậy thì máy đã chạy rồi, block đã chạy rồi các bạn nhé. Nhưng mà cái dòng làm việc đang là 0,08A, nó khá là nhỏ, như vậy là lốc chạy ở tốc độ rất là thấp. Thế thì để cho cái block nó chạy luôn
ở một cái tốc độ gọi là vừa phải để chúng ta dễ dàng kiểm tra ấy, thì mình sẽ hướng dẫn các bạn là các bạn cắm cái jumper sang vị trí số 2 cho này như này cho mình, được chưa? Sau đó các bạn sẽ xoay cái chiếc áp phía bên tay trái các bạn, tức là chiếc áp điều chỉnh tần số như cái ảnh mình vừa chia sẻ đấy. Thì các bạn xoay theo chiều kim đồng hồ cho mình khoảng tầm từ 5 đến 10 vòng. Các bạn xoay cho mình 5 vòng trước đi. Thì các bạn sẽ để ý cho mình là cái đồng hồ dòng mà các bạn sẽ thấy là gì? Đồng hồ dòng nó sẽ tăng lên. Các bạn xoay theo chiều kim đồng hồ nhá, cái chiếc áp bên trái các bạn nhá, bên tay trái. Các bạn sẽ xoay chiếc áp phía bên tay trái. Như kiểu mình để như này. Cái chiếc áp mà chỉnh tần số ấy, các bạn sẽ xoay cho mình khoảng 5 vòng theo chiều kim đồng hồ trước. Đây mình sẽ xoay cho các bạn và các bạn quan sát đồng hồ dòng này, mình sẽ xoay này. Một vòng này. 2 vòng này. 3 vòng này. 4 vòng này. 5 vòng. Mình đã xoay theo chiều kim đồng hồ 5 vòng. Thì các bạn thấy là gì? Cái dòng làm việc nó vẫn đang ở cấp nhỏ. Tại vì cái bo này muốn tăng tốc ấy, thì nó phải nhận cái tần số khoảng tầm 100 Hz cơ. Rồi, thế các bạn sẽ xoay cho mình khoảng tầm 5 vòng nữa, tức là 10 vòng. Mình sẽ xoay tiếp 5 vòng nữa này. 6 vòng này. 7 vòng này. 8 vòng này. 9 vòng này. 10 vòng. Đấy, các bạn thấy chưa? Chúng ta xoay tận tới 10 vòng rồi mà nó vẫn chưa tăng tốc lên. Mình sẽ xoay thêm mấy vòng nữa nha. Mình xoay từng vòng một này. 11 vòng. 12 vòng. 13 vòng. 14 vòng. 15 vòng. Đó, các bạn thấy là gì? Mình lên 15 vòng rồi mà dòng có 0,09 thôi. Mình xoay tiếp, cứ xoay từng vòng một các bạn nhé. 16 vòng. Đấy, bắt đầu lên 1.0 rồi này, các bạn bắt đầu đến đốc tăng này. 17 vòng. 18 vòng này. 19 vòng này. 20 vòng. Đấy, mình xoay 20 vòng thì các bạn sẽ thấy này, xoay 20 vòng theo chiều kim đồng hồ chiếc áp phía bên tay trái thì các bạn thấy là dòng bắt đầu tăng lên là gì? 0,15. Thế mình xoay thêm thử vài vòng nữa nhá. 21 vòng. 22 vòng. 23 vòng. 24 vòng. 25 vòng. Đấy. Thì nó đang là 0,17, 18. 25 vòng rồi. Khá là nhiều các bạn ạ. Thì mình sẽ xoay thêm mấy vòng nữa nhá. 26 vòng. 27 vòng. 28 vòng. 29 vòng. Khi các bạn xoay quá ấy, thì cái gì? Cái tần số đầu ra nó bị mất nên nó ngắt luôn. Như vậy chúng ta xoay tầm từ 20 đến 25 vòng thì tốc độ là nó chạy một cái tốc độ cỡ trung bình. Còn nếu mà các bạn chúng ta không xoay gì cả thì block cũng đã chạy được rồi các bạn nhé. Cho nên là xoay không là tùy các bạn. Mình sẽ giả lại này. 1 vòng. 2 vòng. 3 vòng. 4 vòng. Đấy, mình xoay giả lại đấy thì các bạn thấy là block lại bắt đầu chạy luôn. Như vậy các bạn sẽ xoay cho mình khoảng tầm 20 đến 25 vòng thôi. Thì cái block nó sẽ khởi động ở cái gì? Ở cái tần số trung bình thì lốc máy sẽ chạy ở cái dòng làm việc là 0,18 như hiện tại. Tóm lại là để mà làm việc này thì các bạn lưu ý cho mình có hai phương án. Một là các bạn chỉ cần cài cái jumper từ vị trí số 1 sang vị trí số 2 thì block đã chạy sẵn rồi, nhưng do là nó chạy tốc độ thấp chúng ta vẫn có thể kiểm tra được. Nhưng các bạn có thể là làm cho cái máy nó chạy với tốc độ nhanh hơn để chúng ta sờ nó dễ hơn, kiểm tra nó nhanh hơn. Thì các bạn sẽ xoay cái chiếc áp chỉnh tần số cho mình này khoảng tầm 20 vòng. Các bạn nhé, khoảng tầm 20 vòng theo chiều kim đồng hồ thì các bạn sẽ có một cái tần số ra ở đây khoảng tầm gần 100 Hz gì đấy thì chúng ta sẽ thử được cái máy ở cái tốc độ nó cao hơn, dễ nhận dạng hơn. Đấy, thì còn làm không thì tùy các bạn, hoặc các bạn nào mà không biết thì chúng ta cứ để nguyên nó cũng chạy được. Đấy, thế thì tại sao mình lại không dùng đồng hồ đo tần số? Thì mình muốn là gì? Mình muốn là để cho các bạn mà chúng ta không có đồ chúng ta vẫn có thể làm được, chứ không phải bạn nào không có đồ. Thì đây, sau đây mình sẽ đo thử cho các bạn xem là cái tần số mình đang chỉnh sau hơn 20 vòng như vậy thì cái tần số phát ra ở đây là bao nhiêu. Rồi, đầu tiên mình sẽ
dùng cái đồng hồ mình chuyển cái thang đo tần số bạn nhé. Mình sẽ đo luôn vào hai cái chân tín hiệu này, các bạn sẽ xem nó là được tần số hiện tại đây đang là bao nhiêu Hz. Các bạn thấy là tần số đang là bao nhiêu đây? Đang là 207 Hz. Các bạn nhìn trên đồng hồ là 207 Hz. Đấy. Các bạn thấy chưa? Khi mình xoay gần bấy nhiêu vòng là 207 Hz. Thế bây giờ mình sẽ lấy một cái bo mới. Mình chuyển cái jumper sang cái vị trí số 1 để các bạn xem là nếu mà ở cái vị trí đây, giả sử đây là một cái bo nguyên bản, mình tháo ra, mình không làm gì cả nhé. Mình sẽ chuyển cái cài này, cái jumper này sang vị trí số 2 luôn. Xong các bạn sẽ thử xem là mình đo xem cái tần số đầu ra mặc định nó là được bao nhiêu. Rồi tạm thời mình sẽ rút điện cái bo ra cái đã. Đây, mình sẽ rút cái bo cũ ra. Mình cắm cái bo mới tinh này vào nhé. Các bạn sẽ xem là bây giờ mình cắm điện vào, mình đo xem là mình không chỉnh gì cả, mình chỉ cài cái jumper từ vị trí số 1 sang số 2 xem là cái tần số đầu ra là bao nhiêu. Đây các bạn nhìn này. Các bạn thấy là gì? Khi mình cài sang thôi, các bạn sẽ thấy là tần số ở tại vị trí này mình đo là 85,6 Hz. Tức là gì? Mặc định cài sang nó đã là ở tần số là 85 Hz rồi, cho nên các bạn không cần chỉnh gì cũng được. Các bạn thấy chưa? Các bạn nhìn chưa? Đồng hồ mình đo là gì? 85,8,9 Hz gì đó, tức là nó là gì? Khoảng 85 Hz rồi. Và các bạn thấy là block đang chạy và dòng làm việc nó khá là thấp. Đấy. Thế thì các bạn muốn cho nó chạy nhanh thì các bạn chỉnh hay không thì tùy các bạn nhé. Đấy là mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng cái bo rẻ tiền và đơn giản nhất, chi phí thấp nhất và vẫn có thể sử dụng hiệu quả được. Thế thì sau đây mình sẽ giới thiệu các bạn là chúng ta sử dụng một cái bo có hiển thị thì nó như thế nào. Đấy, còn không thì các bạn cứ thế các bạn like như này thôi, các bạn chỉ cần cấp nguồn cho nó rồi các bạn cấy cái bo này vào kia là các bạn có một cái bo test lốc rồi, là xong việc rồi đấy. Chúng ta không cần làm gì cả, cũng không cần chỉnh gì hơn, không cần chỉnh mà cũng không cần có đồng hồ đo tần số luôn. Đây là mình đo cho các bạn tham khảo thôi. Rồi sau này mình sẽ rút điện ra và mình sẽ đây các bạn nhìn này, dòng làm việc là 0,7 0,07 đây, rất là thấp, máy chạy rất là êm và nhẹ. Đấy. Rồi, mình sẽ hướng dẫn các bạn, chúng ta sẽ sử dụng một cái bo mà có hiển thị như thế này để chúng ta làm như nào. Thế nhưng mà thực ra thì để là chế một cái bo test lốc thì chúng ta cũng không cần thiết là phải sử dụng cái bo này các bạn nhé. Tại vì bo này nó khá là đắt tiền, thì cộng vào thì chi phí nó tăng lên, thì cái bo này nó chức năng thì nó giống cái bo này. Thế nhưng mà cái không có hiển thị thì chi phí chỉ khoảng 10.000, nhưng mà cái loại có hiển thị này thì chi phí khoảng tầm 150 các bạn nhé, khoảng 150k. Đấy, cho một cái bo tạo xung có hiển thị. Thì các bạn tùy ý thích của các bạn muốn thích dùng loại nào cũng được, thì công dụng nó như nhau. Thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn loại có hiển thị thì nó như thế nào. Là có hiển thị thì các bạn sẽ để ý cho mình ở dưới cái vị trí bắt dây đấu điện này thì nó có 4 cái cọc. Thì cái cọc đầu tiên bên tay trái nó ghi là V trừ, tức là dây mát. Thứ hai là V cộng, tức là chân cấp nguồn dương. Và thứ ba là ghi nối đất, và thứ 4 là ghi PVKM. Nhưng thực ra là cái chân nối đất này chính là cái chân mát nó thông với chân V trừ các bạn nhé. Thì chính nó là gì? Trừ PVK, còn đây là cộng PVK. Đấy, thì các bạn có thể sử dụng hai dây này, hoặc là dùng vì nó chung nhau với dây một, tức nghĩa là chân này là chân mát luôn, thì chúng ta có thể bỏ qua chân này cũng được. Ta dùng 3 chân là chân V trừ, V cộng và chân PVKM thôi. Rồi sau đây mình sẽ nhấc cái dây này ra để mình lấy cái dây khác. Rồi mình sẽ nhấc ra. Rồi, mình sẽ nhấc cái bo này ra. Ở đây thì mình cũng có 3 dây điện, mình cũng có dây màu đỏ, màu đen và màu trắng. Giống như lúc nãy thì mình sẽ làm như sau. Đầu tiên thì mình sẽ
bắt cái chân V trừ này, tức là chân dây mát trước. Con này dây mát nó đứng đầu thì chúng ta sẽ lắp cái dây mát trước nào. Đây là tiện mình giới thiệu cho các bạn mở rộng thêm thôi. Còn thực ra về chế bo test lốc là chúng ta vừa làm như này, chúng ta đã xong một cái bo test lốc rồi. Đây mình giới thiệu mở rộng để cho các bạn nào mà chúng ta muốn tham khảo nó xịn sò hay là nó mở rộng thêm một chút thì chúng ta sẽ sử dụng cái bo như này. Thực ra cái bo này nó còn ứng dụng vào nhiều việc khác nữa, nhưng mình giới thiệu để sau này các bạn biết rồi thì các bạn có thể ứng dụng vào nhiều việc khác nhau. Dây màu trắng này là mình sẽ vặn vào cái chân PVKM này các bạn nhé. Dây màu trắng mình sẽ vặn vào cái chân PVKM này là chân ao đấy. Thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn là như này, cái bo này ấy, thì cái điện áp hoạt động nó sẽ rộng hơn. Nó có thể hoạt động từ 5V cho đến 24V. Đấy, như vậy là gì? Về lưới điện là nó hoạt động khá là rộng, mà chúng ta rất là phù hợp cho việc cấy vào đây, cả chúng ta dùng nguồn 15V nó cũng ok. Chúng ta dùng nguồn 5V thì nó cũng vẫn ok các bạn nhé. Thế còn cái bo này thì các bạn lưu ý là nó chỉ có chạy được từ 5V đến 15V thôi. Thế nhưng mà người ta khuyến cáo là chỉ dùng đến 12V thôi thì nó sẽ ổn định và bền hơn. Đấy, thì vừa rồi mình sẽ hướng dẫn các bạn là la chế vào nguồn 5V thì nó cũng chắc chắn là bền rồi. Rồi sau đây mình sẽ hàn cái dây cấp nguồn vào cho cái bo này, cái bộ tạo xung này. Thì đầu tiên mình sẽ cấp nguồn dương trước, mình cũng đã hàn vào chân dương tụ. Rồi cái dây trắng này cái dây đen này thì chúng ta cũng sẽ hàn chung cùng với cái dây mát. Cái dây đen này thì mình cũng vẫn hàn chung với cái dây đen giống như cái bo lúc nãy, chúng ta vẫn hàn vào mát tụ. Rồi. Thế còn cái dây trắng này là dây PVKM, tức là chân nào thì mình sẽ hàn vào giống cái vị trí dây trắng lúc nãy, để cho các bạn hình dung nó dễ dàng hơn, mình không thay đổi màu dây. Rồi. Sau đây thì mình sẽ tiến hành cấp điện và chạy thử cho các bạn xem. Mình sẽ cắm điện vào. Thì các bạn quan sát đồng hồ dòng này. Hiện tại thì cái trên màn hình đang hiển thị là gì? Trên màn hình đang hiển thị là out là 0,51 Hz. Tức là tần số đang phát ra dây trắng là 51 Hz. Và ở dưới người ta ghi là 0,50%, tức là gì? Ở dưới là thông số là độ rộng xung các bạn nhé. Ở trên này là chỉnh tần số, nó giống như cái bo này. Nó giống như cái bo 555 này, thì người ta có một chiếc áp để chỉnh tần số và một chiếc áp để chỉnh độ rộng xung. Thì ở cái bo có hiển thị này cũng vậy. Cái ở phía trên, hiển thị phía trên là tần số, hiện tại đang là 51 Hz. Và ở dưới là gì? Độ rộng xung là 50%. Thế thì mình sẽ thay đổi cho các bạn xem này, các bạn chứng minh cho các bạn thấy là nó như thế nào. Các bạn thấy là máy block đang chạy, dòng là 0,06A. Đấy, thì bây giờ mình chỉ giảm cái tần số xuống các bạn xem là dưới 50 Hz xem bo có chạy không nhá. Rồi, mình xuống 50 Hz này, mình xuống 1 Hz thôi. Bạn thấy là đồng hồ dòng là về không. Đấy, nó đớp đẳng nó về không, nó không chạy này. Bạn thấy chưa? Bây giờ mình xuống 49 nhá. Xuống 49 này. Đấy, các bạn thấy chưa? Đồng hồ kẹp dòng tắt luôn. Như vậy gì? Block không chạy. Như vậy dưới 50 Hz là bo sẽ không bao giờ chạy được. Bây giờ mình chỉ cần tăng lên 51 Hz này, các bạn để ý này. Mình lên 50 này, 51 này. Thì các bạn thấy là gì? Block lại khởi động. Đấy, đồng hồ dòng lại khởi động. Dòng là 0,0 mấy thôi, rất là thấp. Thế thì để cho nó tăng tua thì nó phải nhận cái tần số thì tầm cỡ gần 100 Hz cơ. Thì bây giờ mình tăng lên cho các bạn xem nhé. Còn cái độ rộng xung này các bạn có thể không cần chỉnh, các bạn cứ để độ rộng xung là 50% này thôi. Mình sẽ tăng cái tần số lên cho các bạn xem là nó tăng tua thì cái dòng làm việc nó có lên không. Mình để 80 này, 85 này, mình để 85 giống như ấy luôn, mình để 85 giống như cái bo này mình cài sang vị trí số 2 nó đã có 85 Hz rồi, thì mình để 85 các bạn vẫn thấy chưa tăng tua đúng không? Rồi mình tăng dần lên cho các bạn xem là bao nhiêu thì nó tăng tua nhé. Mình sẽ xoay từng cái một. Đấy, các bạn thấy này,
mình xoay lên 96 thì dòng làm việc đã lên thì nhấp nháy ở là 0.1. Mình lên 97 này, 98 này, 99 này, 100 thì các bạn thấy là dòng làm việc đã nhấp nháy ở chỗ 0.1 rồi. Chúng ta sẽ tăng lên khoảng đến 150 xem sao. Đây, mình tăng cho các bạn xem này, các bạn thấy dòng làm việc nó lên này. Mình tăng lên 150 Hz thì các bạn sẽ thấy là gì? Dòng làm việc đang là 0.16 này. Mình tăng lên 200 cho các bạn xem nhé, tăng lên 200 này. Mình sẽ lên tận 200 Hz. Đây. Mình tăng lên 200 Hz thì các bạn sẽ thấy là dòng làm việc 0.18. Thì cái bộ này nó có một cái nút on off là nút để tắt phát xung. Các bạn thấy là ví dụ máy đang chạy là 0.17 này, mình bấm nút off là tắt này. Đấy, các bạn đợi tí là tắt này. Tức là cái nút này nó có tính năng là gì? Có thể tắt xung hoặc là phát xung. Đấy, mình bật on lại này, mình đang hẹn chỗ off này, mình bật on lại thì nó lại phát xung này. On lên nó là chữ out luôn. Đấy, các bạn thấy là gì? Máy lại khởi động. Rồi, cũng khá là đơn giản thôi đúng không ạ? Thì trên đây là vừa rồi là mình đã chia sẻ cho các bạn là cách chúng ta độ chế một cái bo công suất có khả năng hoạt động độc lập trở thành một cái bo test lốc. Để hy vọng rằng những bạn nào mà chúng ta chưa có đồ nghề để trang bị cho mình thì chúng ta cũng có thể tự đặt mua về và tự lái chế cho mình một cái bo test lốc như vậy. Thì các bạn nào mà có điều kiện thì chúng ta có thể mua cái bo như này. Còn nếu mà không, các bạn mà không biết, chúng ta không thành thạo về điện cho lắm thì chúng ta có thể mua một cái bo bé như này. Chúng ta mua tất cả trên mạng đều được các bạn nhé. Các bạn có thể mua từ Shopee, Lazada đâu, các bạn cứ nhập hai cái nội dung. Thứ nhất là gì? Bo công suất Aqua. Thứ hai là các bạn ghi là mạch tạo xung 555, mạch tạo xung 3 số 5 ấy. Thì các bạn sẽ mua được hai cái đồ như này với cái chi phí khá là đơn giản, khá là rẻ. Cả hai cái bo này tiền ship nó rơi khoảng tầm 220.000 đến 230.000 thôi. Thì các bạn về các bạn làm, các bạn cứ thế gì, cứ thế câu lai chế nguồn và các bạn nhấc cái jumper này sang cái vị trí số 2 là tự nó đã chạy được rồi mà không cần phải điều chỉnh gì nhá, không cần điều chỉnh bất cứ một cái gì luôn. Thì đây mình chỉ làm để mình ví dụ cho các bạn xem thôi, để bạn nào mà có khả năng làm mở rộng hơn thì các bạn có thể làm mở rộng hơn. Còn bạn nào không biết thì cứ làm theo đúng hướng dẫn như vậy thì các bạn đã làm được rồi. Rồi, vừa rồi là một chút chia sẻ của mình về cái cách độ chế một cái bo test block một cách đơn giản nhất, dễ làm nhất và với chi phí là thấp nhất. Thì hy vọng là có thể giúp ích được cho một số bạn và cũng như là anh em nghiệp chúng ta mà chưa có đồ nghề, cũng như là các bạn mới vào nghề, chúng ta có thể tự độ chế cho mình, làm ra một cái đồ nghề để giúp ta đi sửa chữa tủ lạnh một cách dễ dàng hơn. Và mình cũng xin kết thúc video chia sẻ hướng dẫn ở đây. Một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video của mình. Nếu như các bạn thấy video của mình hay và hữu ích thì nhớ là like ủng hộ mình. Mình xin hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo. Thân ái chào các bạn.